Vậy em biết tin gì chưa? YouTuber Kensel Mobile ngoài làm YouTube ra còn bán cả quần áo bóng đá. Nhưng em thấy trên màn ảnh đây là shop của mình. Ngoài ra mình còn gắn link shop ở phần mô tả của kênh cũng như là mô tả của video. Nếu anh em nào yêu quý mình thì hãy ủng hộ cho mình nhá. Cảm ơn anh em rất là nhiều. Chúc anh em xem clip thật vui vẻ. Hello, xin chào anh em, tôi là Beth Vũ đây. Đây sẽ là phần 3 của hành trình dẫn dắt Bồ Đào Nha hướng tới Cup. Sơ qua phần 2 một chút thì chúng ta đã kết thúc mùa giải đầu tiên với chức vô địch gồm 15 trận toàn thắng. Bên cạnh đó còn là chức vô địch C1 với trận chung kết đánh bại Real Madrid với tỷ số điên rồ 6-0. Và siêu cúp quốc gia cũng không thể thoát khỏi bàn tay của tôi. Nhìn chung trong mùa giải đầu tiên tham gia chúng ta đã giành được cú ăn ba. Đây là một bước nhảy vọt của đội tuyển trong con đường hướng tới Cup. Trong buổi họp báo trước thềm giải đấu, tôi khuyên các cầu thủ không được chủ quan, phải luôn giữ bản thân bình tĩnh, không được quá say mê trong men say chiến thắng để rồi đánh mất tinh thần ở mùa giải mới. Vì vậy đội tôi vẫn hăng say luyện tập trong suốt kỳ nghỉ vừa qua để nâng cao bản thân hướng tới cú ăn ba tiếp theo ở một giải đấu nâng cấp hơn có tên là Amateur Division. Chúng ta vẫn sẽ có 16 đội trong mùa giải này, trong đó có một số đội khá quen thuộc như Converchi, Norwich hay là Heerenveen, đội bóng cũ của Đoàn Văn Hậu, là đương kim vô địch của giải đấu C1. Chúng ta tiếp tục có vé trực tiếp đá ở giải đấu này. Và lần này đối thủ vòng bảng của chúng ta có vẻ khó hơn với hai đội có tên tuổi đó là Liverpool và Valencia. Chắc chắn con đường này sẽ khó đi hơn ở mùa giải đầu tiên rất nhiều. Còn ở giải đấu siêu cúp quốc gia thì không có gì đặc biệt khi chúng ta vẫn sẽ đá luôn từ vòng knock-out. Và đối thủ ở vòng 1 sẽ là Botvita, một câu lạc bộ cũng không có tên tuổi lắm. Đội hình tôi đem đến ở giải đấu này vẫn thế, không có gì thay đổi. Mục tiêu ở trong video này sẽ là nâng mức sân. Sau đó ở các phần sau sẽ đi sắm những cầu thủ thuộc biên chế của Bồ Đào Nha. Trận đấu đầu tiên chúng ta sẽ gặp Norwich trong giải đấu Amateur. Đây là một đối thủ cũng khá có tên tuổi đến từ nước Anh, nên tôi yêu cầu các học trò của mình phải luôn cảnh giác cao độ, không được chủ quan. Và trận đấu bắt đầu, đội tôi sẽ là đội giao bóng trước trong hiệp 1 này. Bóng đang ở trong chân của đội trưởng Gokavet. Anh ta đang dong dọc biên. Ôi không, cái điều gì đây, mới phút thứ 4 đã bị chấn thương rồi. Không biết đây có phải là một chấn thương nặng khiến anh ta bỏ cả giải đấu hay không. Nhưng thực sự nặng hay không thì đây cũng là một mất mát quá lớn với đội tôi. Đội bạn chơi ác vãi làm đúng con hàng chủ lực của tôi bị chấn thương ạ. Nhưng không sao, đội tôi vẫn còn con hàng nhập tịch siêu chất lượng Mozata. Trong tình huống này một mình anh ta phá tan hàng phòng ngự của đối thủ, sau đó dong bóng thẳng về khung thành rồi tung ra cú sút quyết đoán, nâng tỷ số lên 1-0 cho Bồ Đào Nha. Tuy mất đi đội trưởng Gokavet nhưng trình độ vẫn là chênh lệch rõ ràng. Khi đội tôi đã kết thúc trận đấu với chiến thắng 4-0 ngay trên sân nhà, người xuất sắc nhất trận đấu là siêu tiền đạo Mozata với cú hat-trick đỉnh cao của mình. Sau khi kết thúc trận đấu, tôi nhận được một tin khá sốc từ đội ngũ y tế báo về rằng Gokavet phải mất tới 5 trận đấu để có thể bình phục trở lại. Điều này sẽ khiến đầu mùa giải của đội tôi trở nên khó khăn hơn rất nhiều. Thôi bây giờ có thế nào chơi thế đấy vậy. Với chiến thắng 4-0 ở ngay trận đấu thứ nhất, đội tôi đã vươn lên xếp thứ 2 trên bảng xếp hạng, đứng sau Converchi nhưng chả biết lý do là gì. Khi hai đội đều ghi 4 bàn và không để thủng lưới, chắc là xếp theo chữ cái rồi. Ở trận đấu thứ 2 vẫn nằm trong khuôn khổ của giải đấu Amateur, đội tôi sẽ gặp Rotterdam, đội bóng khá xa lạ với tôi nhưng cũng không thể nào khinh địch được, phải cẩn trọng ở mức tuyệt đối. Trận đấu bắt đầu, đội tôi tiếp tục là đội giao bóng trước trong hiệp 1. Bóng được chuyển ra biên cho Baker, một pha chọc khe đẳng cấp của tiền vệ này xuống cho Goni. Cầu thủ này sau khi khống chế một vài nhịp rồi tung ra cú sút quyết đoán. Bóng đi qua hai tháng của thủ môn đội bạn mở tỷ số cho đội tôi. Những trận đấu này không có gì đáng xem nên tôi tiếp tục tua nhanh đến cuối. Và trận đấu kết thúc với tỷ số 5-0. Tiếp tục là một trận đấu hủy diệt nữa khiến đối đội bạn không thể ngáp nổi. Sau trận đấu vừa rồi đội tôi đã vươn lên đầu bảng nhưng vẫn có hai mối nguy hiểm nhất định. Đó là Converchi và Velezy, Anh đều có 2 chiến thắng như tôi nhưng thua về hiệu số. Nhìn thấy kim cương đã đủ để nâng chế độ bonus lên 2 sao, nên tôi cũng không chần chừ và nâng luôn cho nó chất. Như vậy bây giờ mỗi trận win tôi sẽ ăn được thêm 4% vàng từ trận đó. Ví dụ như 10 vàng thì tôi sẽ được thêm 4 vàng, tổng 14 vàng. Chúng ta đang từng bước trở thành một câu lạc bộ vĩ đại rồi đó, hi hi. Ở trận đấu thứ 3 của giải Amateur chúng ta sẽ gặp lại câu lạc bộ gì đó tên khó đọc vãi chưởng. Nhưng tôi đã gặp đội này ở vòng bảng C1 của mùa giải trước, không biết anh em còn nhớ hay không. Nhưng nhìn chung đôi này cũng chẳng có cái vẹo gì, chắc lại là một chiến thắng dễ dàng thôi. Đúng với tính chất của một đội cửa trên, đội tôi đã liên tục ép sân đội bạn từ những giây phút đầu tiên khiến đội bạn không thở nổi. Và không nằm ngoài dự đoán, sau khi trận đấu kết thúc tỷ số được ấn định là 5-0 và 5 bàn thắng đều đến từ Mozata. Với phong độ này thì chắc là anh sẽ hút hết các giải vua phá lưới của cả 3 giải đấu mất.
Ở trận đấu thứ tư chúng ta sẽ bước vào lượt đấu đầu tiên của vòng bảng C1 gặp đội yếu nhất bảng đó là Como. Đây có lẽ là cơ hội kiếm điểm dễ nhất của tôi trước khi phải gặp Valencia và Liverpool. Vì vậy trận đấu này tôi sẽ chắt chiu từng cơ hội một. Sau khi sắp xếp xong đội hình thì đội tôi bước vào trận đấu ngay lập tức. Ôi nhìn qua của đội hình đội bạn thì đội tôi mới là đội bị đánh giá yếu nhất bảng ấy chứ. Nhưng không sao, với phong độ hiện tại thì Liverpool còn phải khiếp sợ nói gì đến một Como nhỏ bé. Phút thứ 11 của trận đấu đội tôi có một pha tấn công. Bóng được truyền sang cho Poveda. Trong tư thế rất thoáng khứa này đã tung ra cú sút chéo góc đẳng cấp đáng bại thủ môn đội bạn. Tỷ số là 1-0 cho Bồ Đào Nha. Những phút sau đó đội tôi liên tục ép sân đội bạn. Kết thúc trận đấu, tỷ số là 6-0, đội bạn còn bị ăn một thẻ đỏ nữa. Mở đầu của giải đấu C1 như thế này là quá thuận lợi rồi. Giờ chỉ cần thắng Valencia hoặc Liverpool là gần như chắc suất đi tiếp. Trận đấu tiếp theo ở giải C1 đội tôi sẽ gặp Valencia. Chỉ cần thắng gần như là chắc suất đi tiếp bởi vì ở trận đấu khác Liverpool đã giành chiến thắng trước Valencia. Thấy lượng kinh phí đã đủ để nâng cấp thêm một góc khán đài, nên tôi đã yêu cầu đội thi công nhanh chóng thiết lập góc khán đài mới, nâng chỗ ngồi từ 71.000 lên gần 79.000. Điều đó giúp tối ưu tiền từ việc bán vé sẽ nhiều hơn. Sau khi nâng cấp xong sân đấu, tôi tiếp tục tiến vào trận đấu thứ tư tại giải đấu Amateur. Lần này đội tôi sẽ phải gặp Midtjylland. Thấy Morata đã thấm mệt nên tôi cho anh ta xuống làm thủ môn. Chắc là sẽ ổn thôi ha ha. Phút thứ 8 đội tôi có một pha tấn công. Bóng được chuyển vào cho Sano. Trong tư thế đối mặt với thủ môn không có sai lầm nào xảy ra cả. Bàn thắng đầu tiên trong mùa giải này của cầu thủ người Nhật Bản. Tỷ số là 1-0. Kết thúc trận đấu đội tôi giành chiến thắng chung cuộc là 3-0. Đội bạn tiếp tục bị ăn một tấm thẻ đỏ khi chơi khá xấu, liên tục là những pha xoạc sau nguy hiểm. Một thẻ đỏ khéo còn hơi ít. Trận đấu tiếp theo đội tôi sẽ phải gặp Boavista. Đây cũng là trận đấu đầu tiên ở giải siêu cúp quốc gia. Nhìn qua tương quan lực lượng thì đội tôi được đánh giá cao hơn với siêu tiền đạo Morata trong đội hình. Có lẽ một chiến thắng là điều khó thoát khỏi tay tôi. Ngay phút thứ 5 đội tôi đã có cơ hội đầu tiên. Người dứt điểm là Morata. Một cú dứt điểm nhẹ nhưng mà tinh tế. Tỷ số là 1-0. Những phút sau đó đội tôi tiếp tục ép sân đội bạn. Đội bạn chỉ biết có cụm lại phòng ngự, không có một chút phản kháng nào đáng kể. Ở phút thứ 10 tỷ số đã là 2-0 nhờ công của bé Khoucha, một hậu vệ cánh phải. Kết thúc trận đấu tỷ số được ấn định là 7-0. Có lẽ ở những giải đấu thấp như thế này thì tỷ số này là quá bình thường. Không có gì đáng ngạc nhiên và tự hào cả. Còn cả chặng đường dài phía trước đội tôi vẫn cần phải thận trọng. Quay lại giải đấu Amateur, vòng đấu thứ 5 đội tôi sẽ gặp Converchi, đội đang bám đuổi rất sát sao với cùng 12 điểm nhưng thua về hiệu số. Đây sẽ là cơ hội rất tốt để tôi giãn cách biệt với đội này nếu như giành được chiến thắng. Trận đấu này cũng đánh dấu sự trở lại của đội trưởng Goncalves sau thời gian dài nghỉ dưỡng thương, nhưng lại mất đi Morata khi anh ta đã quá mệt vì phải cày ải liên tục trong những trận đấu vừa qua. Nói chung là được cái lọ nhưng mất cái chai. Trận đấu bắt đầu, đội tôi sẽ là đội giao bóng trước. Mãi cho đến phút thứ 29 mới có một hội nguy hiểm nhưng bóng đã chạm vào cột dọc bay ra ngoài. Tiếp tục là đội tôi giữ bóng, lại là một pha bóng chạm xà ngang nữa. Cái đéo gì vậy? Hiệp 1 kết thúc với tỷ số không đều. Không thể tin nổi, trận đấu này thực sự khó khăn. Phút thứ 60 đội tôi vẫn chưa thể ghi được bàn vì các chân sút quá dởm. Hiệp 2 chỉ có 3 phút bù giờ, liệu có kết quả khác xảy ra không hay là một tỷ số hòa? Người đang cầm bóng là Morata và cú sút quá đẳng cấp. Tỷ số là 1-0. Trời ơi, sao trận đấu này lại khó đến như vậy, khi tới những phút bù giờ cuối cùng rồi đội tôi mới có thể ghi được bàn thắng. Trải qua một trận đấu khó khăn, đội tôi đã có chiến thắng 1-0 trước Converchi, đồng nghĩa với việc loại được một đối thủ trên đường đua tới chức vô địch của giải đấu. Tuy loại được Converchi trên đường đua vô địch, nhưng vẫn còn đó Velezi Anh bám đuổi sát sao khi họ chỉ thua về hiệu số. Mới chỉ lên cấp có một giải đấu mà đã cảm thấy cuộc đua trở nên khốc liệt hơn bao giờ hết. Ở lượt trận cuối cùng của vòng bảng C1 đội tôi sẽ gặp Liverpool. Và đúng như dự kiến thì trận đấu này chỉ còn mang tính chất thủ tục khi cả hai đội đã vào được vòng knock-out. Chính vì thế trận này tôi cũng không sử dụng đội hình chính của mình. Ngoài Morata ra thì gần như các cầu thủ chỉ ở đội hình B. Phút thứ 17 đội tôi có pha tấn công đầu tiên. Người đang cầm bóng là Poveda. Anh ta dong bóng thẳng về phía của Alisson, sau đó tung ra cú sút đánh bại thủ môn này. Tỷ số là 1-0.
Tiếp tục phút thứ 34, người đang cầm bóng là Morata. Anh ta chuyền vào cho Poveda, kết quả vẫn như cú sút đầu tiên, bóng đá nằm gọn trong lưới. Tỷ số là 2-0. Kết thúc trận đấu, đội tôi giành chiến thắng chung cuộc 3-1. Liverpool có một bàn thắng danh dự ở phút thứ 87 nhờ công của Konate. Ngoài ra họ cũng thể hiện một lối đá tiêu cực khi xọ bóng liên tục, bằng chứng là chiếc thẻ đỏ của Van Dijk ở phút thứ 69 của trận đấu. Như vậy đội tôi đã tiến vào vòng knock-out của cúp C1 với tư cách là đội nhất bảng Anh. Ở ngay lượt knock-out đầu tiên, đội tôi đã phải gặp một câu lạc bộ khá mạnh đến từ Anh, đó là Burnley. Nhưng muốn chạm tay tới chức vô địch thì phải đánh bại được tất cả các đội. Chính vì vậy tôi không hề thể hiện ra sự sợ hãi của mình mà thay vào đó là sự tự tin cao độ. Ở vòng đấu thứ 7 của giải Amateur, đội tôi phải gặp Sheffield. Với đội hình chấp vá của mình, tôi mong rằng nó sẽ không cản trở lối chơi của tôi đã vạch ra cho đội. Tiếp tục là một trận đấu một chiều khi đội tôi liên tục ép sân đội bạn. Tới phút thứ 26, tỷ số đã là 1-0 nhờ công của Poveda. Tuy rằng đội tôi ở giải này ghi bàn rất muộn, nhưng sau khi có bàn thắng khai thông thì trận đấu trở nên dễ dàng hơn. Ví dụ như các trận đấu vừa qua thì trận đấu này cũng tương tự như vậy, tỷ số cuối cùng là 5-0. Kết thúc trận đấu vừa rồi, đội tôi vẫn giữ vững vị trí top 1 của mình trên bảng xếp hạng, đồng thời bỏ xa Valencia Anh 2 điểm. Vì ở trận đấu của Valencia Anh họ đã bị cầm hòa. Như vậy cuộc đua vô địch gần như đã tách tắp khi đội tôi đang thể hiện một phong độ ao trình là rõ. Trận đấu tiếp theo, đội tôi sẽ gặp ở Joker ở vòng 16 của siêu cúp quốc gia. Nhưng trước hết tôi lại tiếp tục đi nâng cấp sân đấu của mình. Với giá 1.200 bảng, tôi nâng được từ 78.000 chỗ ngồi lên 85.000 chỗ ngồi. Đồng nghĩa với việc tôi đã đạt được điều kiện lên chơi ở giải đấu cao nhất, đó là giải Legendary mà ở châu Á tôi vẫn thường chơi ở đó. Sau đó tôi tiến vào vòng 16 của siêu cúp quốc gia gặp anh Joka, một đối thủ được đánh giá khá yếu khi tôi đã có đầy đủ binh hùng tướng mạnh. Ở ngay phút thứ 4 của trận đấu, đội tôi đã có pha tấn công đầu tiên. Goncalves bóng thẳng một mạch về khung thành đội bạn, sau đó tung ra cú sút quyết đoán, tỷ số là 1-0. Tiếp tục là một bàn thắng nữa ở phút thứ 20 của trận đấu nhờ công của Morata. Như vậy trận đấu kết thúc với tỷ số chung cuộc là 4-0. Đội tôi đã tiến vào tứ kết quả siêu cúp quốc gia mà không có đội nào có thể ngăn cản nổi. Đây là huy chương thứ 10 tôi nhận được kể từ khi nhận lời dẫn dắt đội tuyển Bồ Đào Nha. Như vậy tổng kết lại, tôi đã có 45 chiến thắng, thật là một chiến công hiển hách. Như vậy ở trận tứ kết, đội tôi sẽ gặp Bournemouth, một câu lạc bộ khá quen mặt ở các phần trước. Và trong tất cả lịch sử đối đầu tôi đều chiến thắng họ với tỷ số rất đậm. Lần này có khả năng vẫn vậy. Còn ở giải Amateur, đội tôi sẽ gặp Heerenveen, đội bóng đang xếp thứ 13 trên bảng xếp hạng. Lần này tôi quyết tâm vùi dập họ vì đợt Đoàn Văn Hậu đá ở đây họ đã không trọng dụng, nên tôi rất cay cú, tôi sẽ trả thù. Tất cả các trụ cột như Morata và Goncalves đã đều thấm mệt, nên tôi đành sử dụng đội hình mà không có một cầu thủ nào nổi bật cả để đấu với Heerenveen. Nhưng tôi nghĩ chiến thắng là điều tất nhiên. Đội bạn có một con hàng châu Á khá quen mặt, đó là Jakanbat. Nhưng lần này tôi gặp đại khứa này trong tâm thế là kẻ thù nên tôi cũng sẽ không khoan nhượng. Đưa ra sân với những con hàng không phải chất lượng nên mãi đến phút thứ 79 của trận đấu, đội tôi mới có bàn thắng mở tỷ số nhờ công của Poveda. Nếu như trận này không giành được chiến thắng, chắc tôi hối hận cả đời mất khi không tung ra những con hàng chất lượng nhất. Và rồi trận đấu trở nên dễ hơn khi phút thứ 88 đội tôi có bàn thắng nhân đôi cách biệt. Tỷ số là 2-0, ấn định chiến thắng. Sau đó tôi lại tiếp tục phải đi đánh thuê, khi nhiệm vụ lần này là cầm đội hình Lan giành chiến thắng. Và tôi đã làm được, giành về cho mình 139 vàng. Trận đấu tiếp theo tôi sẽ gặp đội tuyển Burnley ở vòng knock-out đầu tiên trong giải đấu C1. Đội hình đội bạn trông khá là khiếp với nhiều con hàng phẩm chất xanh. Trận đấu bắt đầu vào phút thứ 20, đội tôi đã có bàn thắng đầu tiên sau những pha phối hợp như thêu hoa dệt gấm, báo hiệu một trận đấu dễ dàng. Tôi tưởng trận đấu này rất dễ thật nên tôi không quay. Nhưng khi kết thúc trận đấu thì anh em nhìn lên bảng điểm số, tỷ số chỉ là 1-2 nghiêng về đội tôi. Một chiến thắng phải gọi là cực kỳ vất vả, nhưng không sao, kết quả vẫn là một chiến thắng he he. Ở trận đấu tiếp theo của cúp C1, đội tôi sẽ gặp Bournemouth, một câu lạc bộ cũng khá là tiếng tăm đến từ Anh. Sau giải này chưa chi gì mới vào vòng knock-out đã gặp mấy đối thủ khiếp thế nhỉ. Vòng đầu thứ 9, đội tôi sẽ gặp UAC Bournemouth, một câu lạc bộ đứng thứ 5 trên bảng xếp hạng, nhưng sẽ không thể nào làm vật ngáng đường của bọn tôi được vì với phong độ và trình độ hiện tại đội tôi ăn đứt. Đúng là như vậy, sau khi kết thúc trận đấu, đội tôi đã có chiến thắng dễ dàng 3-0, giữ vững ngôi đầu bảng và bỏ xa đội xếp thứ 2 là Valencia Anh 5 điểm. Ngay sau đó đội tôi tiến vào là trận tiếp theo của cúp C1 gặp Bournemouth. Trận này khá quan trọng nên tôi phải có những tính toán riêng. Nhưng nhìn vào lực lượng thì ai cũng yếu hết rồi, nên tôi không dám mạo hiểm dùng Morata và Goncalves ngay từ đầu, mà theo tính toán thì có thể sẽ tung vào nửa sau của hiệp 2 để xoay chuyển cục diện.
Đúng là một đối thủ đẳng cấp có khác khi ngay từ đầu đội tôi đã bị ép sân. Và một điều bất ngờ là phút thứ 15 đội tôi đã bị thủng lưới. Đây là lần đầu tiên từ lúc cầm quân tôi bị dẫn trước, thật là một thảm kịch. Có lẽ tôi cần phải thay đổi ngay. Tiếp tục ngay sau đó vài phút đội bạn lại có một cơ hội phản công. Ôi cái đéo gì đây, tỷ số là 2-0 ở phút thứ 20. Chả lẽ nào đội tôi phải dừng bước từ đây chăng? Không thể nào để chuyện đó xảy ra được. Sau đó tôi yêu cầu tất cả các cầu thủ dồn cao lên tấn công tìm bàn gỡ. Và của ngọt đã đến ở phút thứ 24 mà Anma đã có pha sút vào góc cao của khung thành rút ngắn tỷ số xuống 1-2. Tiếp tục vào những phút cuối của hiệp 1, Poveda lại có một pha sút quyết đoán tung nóc lưới đội bạn gỡ hòa tỷ số là 2-2 ở cuối hiệp 1. Qua hiệp 2 ở phút thứ 63 đội tôi đã có bàn thắng vươn lên dẫn trước với tỷ số 3-2. Người ghi bàn tiếp tục là Poveda. Chưa dừng lại ở đó, Poku cũng góp vui vào với bàn thắng nâng tỷ số lên 4-2 ở phút thứ 74. Kết quả cuối cùng đội tôi giành chiến thắng nghẹt thở 5-2. Ban đầu nhận 2 bàn thua, các cầu thủ dường như đã bị tâm lý, nhưng tôi đã yêu cầu các học trò của mình bình tĩnh lại. Sau đó giành lại thế trận và có màn lật kèo không tưởng. Đây thực sự là một trận đấu vất vả của đội tôi. Như vậy đội tôi đã tiến vào vòng 16 đội của cúp C1 và đối thủ lần này rất bất ngờ lại là Mân Đàn. Rạp xiếc Trung ương mùa này đi xa gớm. Họ có người anh em sinh đôi là Man Xanh. Man Xanh có huấn luyện viên là Pep Guardiola cũng là anh em sinh đôi của tôi. Man City vẫn đang được đá và tôi rất mong được gặp họ để xem rằng Pep Vũ hay Pep Guardiola ai mới đang là huấn luyện viên xuất sắc nhất trong làng túc cầu này. Nếu như tôi gặp được Man Xanh ở trong trận chung kết thì còn gì tuyệt vời hơn. Thấy vàng đã đủ, tôi quyết định nâng nốt góc sân còn lại để hoàn thành nhiệm vụ thứ nhất trong hành trình dẫn dắt đội tuyển Bồ Đào Nha. Và tôi sẽ nâng lên 91.000 chỗ ngồi để tối ưu hóa lượng vàng từ việc bán vé với giá 937 vàng. Như vậy tôi đã hoàn thiện được sân vận động quốc gia Bồ Đào Nha sau 3 phần của hành trình. Quả là rất chăm chỉ ấy chứ. Tiếc là chưa có khán đài có mái che, nhưng tôi sẽ cố gắng để làm thêm mái che nữa để dành cho các vị quan chức tới xem. Tổng kết lại phần 3 này thì giải đấu Amateur đội tôi đã trải qua 9 vòng và đang dẫn đầu với 27 điểm tuyệt đối. Ở các giải thưởng cá nhân thì đều set top 1, không có đối thủ cạnh tranh. Ở cúp C1 thì đội tôi sẽ phải đối đầu với Man United ở vòng 16 đội. Tại siêu cúp quốc gia sẽ gặp Bournemouth ở vòng tứ kết. Nói chung cú ăn 3 lần thứ 2 liên tiếp đang hiện diện ở trước mắt rồi. Giờ chỉ còn chờ những khoảnh khắc nâng cúp lịch sử thôi he he. Thôi nhiệm vụ phần 3 của tôi đến đây là kết thúc. Phần sau sẽ là hành trình chúng ta đi tìm những cầu thủ Bồ Đào Nha đầu tiên cho đội hình. Anh em cùng đón chờ nhé. Còn bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye. Subscribe vào YouTube ấy, nhớ subscribe kênh nhá. Mấy bạn nhớ subscribe kênh nhá.